to lên. Nhân dịp năm mới thì con xin chúc cả nhà một năm mới vui vẻ, an khang, thịnh vượng. Thì đây cũng là cái Tết thứ hai xa nhà. Thì rất mong là năm sau con có cơ hội để được về ăn Tết cùng với gia đình mình.